Cỏ dại trong vườn thật ra chưa đáng sợ bằng cỏ mọc ở khe gạch, chân tường, sân xi măng và lối đi quanh luống rau. Nhổ hôm nay, vài hôm sau mưa xuống lại mọc, cào sạch buổi sáng. Cuối tuần nhìn lại đã thấy xanh rì. Nhiều bác bực quá, muốn mua thuốc diệt cỏ cho nhanh. Nhưng vườn nhà mình còn rau ăn, còn cây trái, còn trẻ nhỏ, còn chó mèo chạy quanh. Xịt bừa thì có thể sạch cỏ thật, nhưng chưa chắc mình đã yên tâm. Hôm nay, cô bà sẽ chỉ các bác 5 cách xử lý cỏ dại bằng những thứ rất dễ kiếm trong nhà: nước sôi, giấm trắng, baking soda, muối và cồn. Nhưng điều quan trọng nhất không phải là cách nào mạnh nhất, mà là cách nào dùng ở đâu thì an toàn, cách nào tuyệt đối không nên dùng gần luống rau. Vì có những thứ nghe rất tự nhiên, rất rẻ tiền, nhưng dùng sai một lần là đất trồng rau yếu đi thấy rõ. Giờ mình đi thẳng vào cách chọn cho đúng. Trước khi diệt cỏ, các bác chỉ cần nhớ 3 vùng. Vùng thứ nhất là vùng trồng rau, thùng xốp, chậu gia vị, gốc cây ăn trái. Ở vùng này, cô bà khuyên không dùng muối, không đổ giấm đậm đặc, không rắc baking soda lung tung. Cỏ ở vùng trồng rau nên nhổ tay khi còn non, lấy càng sát rễ càng tốt, rồi phủ mặt đất bằng rơm khô, lá khô, trấu hoặc phân hữu cơ hoai. Làm vậy vừa an toàn cho rau, vừa giúp đất bớt trống, cỏ cũng khó mọc lại hơn. Vùng thứ hai là lối đi gần cây, ví dụ như lối gạch giữa hai luống rau, mép sân cạnh chậu cây, chân giàn mướp hoặc hàng gạch gần bồn hoa. Vùng này có thể xử lý mạnh hơn một chút, nhưng phải để ý nước chảy về đâu. Nếu mình xịt giấm hoặc rắc muối rồi mưa xuống trôi vào gốc rau, cây vẫn có thể bị xót rễ. Nhiều khi mình tưởng cây bị bệnh, nhưng thật ra là do mình xử lý cỏ sai chỗ. Vùng thứ ba là khe sân, chân tường, kẽ xi măng, chỗ xa cây trồng. Đây mới là nơi phù hợp để dùng các cách mạnh hơn. Nhớ đơn giản thế này: gần rau thì nhẹ tay, xa rau thì có thể mạnh hơn. Còn chỗ nào sau này vẫn muốn trồng cây thì đừng rắc muối. Chỉ cần hiểu vậy thôi, các bác đã tránh được sai lầm lớn nhất rồi. Giờ mình bắt đầu với cách an toàn nhất: nước sôi. Nước sôi là cách đơn giản nhất, không cần mua gì thêm, không cần pha chế, không để lại muối trong đất, cũng không làm đất bị mặn hay bị kìm lâu dài. Cách này hợp nhất với cỏ mọc trong khe gạch, khe xi măng, chân tường, rãnh sân hoặc lối đi xa cây trồng. Các bác đun một ấm nước thật sôi, rồi đổ chậm vào đúng gốc cỏ. Đừng chỉ hắt qua loa lên lá, vì như vậy phần rễ bên dưới vẫn còn. Mình phải cho nước nóng đi xuống khe, nơi rễ cỏ đang bám. Với cỏ non, một lần là thấy héo khá rõ, nhưng với cỏ già, cỏ mọc thành bụi hoặc rễ ăn sâu trong khe gạch, có thể phải làm lần thứ hai sau 1-2 ngày. Cách này không phải lúc nào cũng sạch ngay lập tức, nhưng được cái khá yên tâm cho đất. Điểm hay của nước sôi là sau khi nguội, nó không còn tác dụng tồn dư. Vì vậy nếu dùng đúng chỗ, đây là cách rất đáng ưu tiên cho sân nhỏ, nhà phố hoặc những khe cỏ mọc lẻ tẻ quanh sân. Nhưng các bác phải cẩn thận, nước sôi không phân biệt cỏ với rau. Nếu đổ gần gốc rau, gần cây ăn trái, gần chậu hoa, rễ cây cũng có thể bị bỏng. Nhất là thùng xốp ít đất, cây rất dễ sốc. Cho nên khi làm, nên dùng ấm có vòi, đổ thấp tay, đổ đúng khe. Nhà có trẻ nhỏ thì tránh làm lúc đông người qua lại. Nếu sân nhà chỉ có vài khe cỏ nhỏ, cô bà sẽ ưu tiên nước sôi trước, vì vừa rẻ, vừa sạch, vừa ít lo hại đất. Nhưng nếu cỏ mọc nhiều trên mặt sân, lá còn xanh non và các bác muốn thấy hiệu quả nhanh hơn thì chuyển sang giấm trắng. Giấm trắng là cách nhiều người thích vì dễ mua, dễ dùng và thấy kết quả khá nhanh. Giấm có tính axit, khi xịt lên lá cỏ, nó làm lá bị tổn thương, mất nước, rồi chuyển vàng. Với cỏ non, cỏ lá mỏng, có khi sau 1 ngày đã thấy khác rõ. Nhưng muốn giấm có tác dụng tốt, các bác phải nhớ 3 điều. Thứ nhất, xịt vào lá cỏ,
không tưới tràn lan xuống đất. Mình cần làm cháy phần lá để cỏ suy yếu. Nếu cứ đổ giấm xuống đất, nhất là gần rau hoặc trong thùng xốp, đất dễ bị ảnh hưởng. Thứ hai, xịt lúc trời khô ráo. Nếu vừa xịt xong gặp mưa, giấm bị rửa trôi, hiệu quả giảm rất nhiều. Tốt nhất là chọn buổi sáng có nắng nhẹ, sân khô, cỏ không còn đẫm sương. Thứ ba, tránh gió. Giấm bay sang lá rau, lá ớt, lá cà, lá húng quế thì cây mình trồng cũng có thể bị cháy mép lá. Nhiều bác xịt cỏ ở lối đi, nhưng gió tạt qua luống rau, hôm sau thấy rau vàng, lại tưởng sâu bệnh, thật ra là do mình xịt lệch. Cách làm đơn giản là cho giấm trắng vào bình xịt, phun ướt đều lá cỏ ở chỗ xa cây trồng. Nếu lá cỏ trơn quá, có thể thêm một giọt rất nhỏ nước rửa chén sinh học để bám lá hơn. Nhưng đừng lạm dụng và tuyệt đối không dùng kiểu đó quanh rau ăn. Giấm hợp với khe sân, mép tường, đường gạch, những nơi mình muốn xử lý nhanh. Nhưng giấm không phải thách giữ sạch mãi. Nếu khe gạch vẫn có đất bụi, vẫn ẩm, vẫn có hạt cỏ bay tới, thì cỏ vẫn có thể mọc lại. Với những khe cỏ dai hơn, nhiều người hay nghĩ tới baking soda hoặc muối. Hai cách này mạnh hơn, nhưng cũng dễ làm hỏng đất nhất nếu dùng sai. Baking soda, hay còn gọi là muối nở, có tính kiềm. Khi dùng ở nồng độ cao, nó làm môi trường quanh cỏ trở nên khó chịu, cỏ mất sức, vàng lá, rồi yếu dần. Cách dễ nhất là làm ướt cỏ trước, rồi rắc baking soda vào đúng khe cỏ. Nhưng nếu chỉ rắc khô trên lá, gặp gió bay mất hoặc gặp mưa trôi đi, hiệu quả sẽ không đều. Cô bà thấy cách hợp lý hơn là pha baking soda với nước thành dung dịch đậm, rồi xịt vào lá và tưới thật ít vào đúng khe gốc cỏ. Nhấn mạnh là đúng khe cỏ, không tưới lan sang luống rau, không rắc quanh gốc cây, không đổ vào chậu trồng rau. Vì đất trồng rau cần hệ vi sinh, cần độ pH ổn định, cần rễ non khỏe. Mình dùng baking soda bừa bãi, lâu ngày đất có thể bị lệch môi trường. Cây không chết ngay đâu, nhưng cây sẽ còi, chậm lớn và khó hút dinh dưỡng. Baking soda hợp nhất với khe sân, chân tường, lối rạch xa cây trồng. Nếu nhà các bác có sân xi măng bị nứt, cỏ cứ mọc lại ở đúng một đường khe, có thể dùng baking soda để xử lý. Nhưng nếu khe đó nằm ngay sát thùng xốp rau hoặc bồn cây ăn trái, cô bà khuyên nên chọn nước sôi hoặc nhổ tay cho yên tâm hơn. Baking soda có thể chậm hơn giấm, nhưng tác dụng ở khe đất có thể kéo dài hơn một chút. Còn muối thì mạnh hơn nữa, nhưng phải nói thật, đây là cách cần cẩn thận nhất. Muối là thứ rẻ, nhà nào cũng có và đúng là có thể làm cỏ khô. Cây hút phải nước mặn sẽ bị mất cân bằng nước, lá héo, thân yếu, rễ suy, rồi cỏ chết dần. Nhưng vấn đề là muối không chỉ làm cỏ sợ, rau cũng sợ, hoa cũng sợ, cây ăn trái cũng sợ. Đất bị mặn thì sau này trồng gì cũng khó hơn. Cho nên muối chỉ nên dùng ở những nơi mình xác định không muốn cây gì mọc nữa. Ví dụ, khe xi măng ngoài cổng, chân tường xa vườn, đường gạch xa luống rau, hoặc chỗ nước mưa không chảy về khu trồng cây. Không rắc muối trong luống rau, không rắc sát gốc cây, không rắc quanh thùng xốp, không rắc ở nơi sau này còn muốn tận dụng đất để trồng. Nếu dùng, cô ba khuyên pha nước muối thật đậm, rồi đổ rất ít vào đúng khe cỏ. Không rải rộng, không làm kiểu hôm nay chưa thấy vàng thì mai rắc thêm một nắm nữa. Muối có thể chậm nhưng nó tồn dư. Cái mình không thấy ngay hôm nay có thể vẫn đang ảnh hưởng dưới đất. Vì vậy trong 5 cách, muối là cách cô ba chỉ dùng khi thật sự cần sạch cỏ lâu ở khu vực chết thực vật. Có một câu dễ nhớ thế này: chỗ nào còn muốn trồng cây, đừng để muối bước vào. Còn cồn thì sao? Nhiều người nghĩ cồn sát khuẩn mạnh như vậy, chắc diệt cỏ cũng mạnh, nhưng thực tế không đáng kỳ vọng lắm. Cồn có thể làm lá cỏ bị mất nước phần nào, nhưng cồn bay hơi rất nhanh. Xịt xong có thể thấy lá hơi xỉn, hơi yếu. Nhưng so với giấm, nước sôi, baking soda hay muối, hiệu quả không nổi bật. Cô ba không khuyên dùng cồn để diệt cỏ. Cồn nên để lau kéo cắt cành
vệ sinh dụng cụ, sát khuẩn khi cần thì hợp lý hơn. Đem ra xịt cỏ vừa tốn, vừa không chắc hiệu quả, lại không an toàn nếu gần nguồn lửa. Còn nhổ tay thì vẫn có chỗ của nó. Trong luống rau, nhổ tay là cách an toàn nhất, nhưng phải nhổ lúc cỏ còn nhỏ. Cỏ mới lên 2-3 lá thì nhổ rất nhẹ, đợi nó lớn, rễ ăn sâu, thậm chí kết hạt rồi mới nhổ thì mình tự làm khổ mình. Nhổ xong cũng đừng để đất trống. Đất trống là lời mời cho cỏ mọc lại. Sau khi nhổ cỏ trong luống rau, các bác phủ một lớp mỏng rơm khô, lá khô, trấu, cỏ khô chưa có hạt hoặc phân hữu cơ hoai. Lớp phủ này giúp giữ ẩm, che ánh sáng và làm hạt cỏ khó nảy mầm hơn. Ở sân gạch cũng vậy, khe gạch có đất bụi thì cỏ có chỗ sống. Vì vậy sau khi xử lý cỏ, nên quét sạch đất vụn trong khe. Khe nào nứt lớn thì nếu có điều kiện, trám lại bằng cát, vữa hoặc vật liệu phù hợp. Diệt cỏ mà không xử lý chỗ giữ đất và giữ ẩm thì vài tuần sau cỏ lại quay lại. Muốn ít cỏ lâu dài, mình cần kết hợp 3 việc: diệt cỏ đang có, dọn nơi cỏ bám rễ và che phủ những chỗ đất trống. Làm vậy không cần tốn nhiều tiền nhưng giảm công rất rõ. Nếu cần chốt lại cho dễ làm, các bác nhớ như thế này: cỏ trong luống rau, thùng xốp, chậu gia vị, quanh gốc cây ăn trái thì nhổ tay sớm, lấy rễ rồi phủ đất. Không dùng muối, không đổ giấm, không rắc baking soda bừa bãi. Cỏ mọc ở khe gạch, khe xi măng, chân tường xa cây trồng. Muốn cách ít tồn dư thì dùng nước sôi. Có thể phải làm 2 lần nhưng yên tâm hơn cho đất. Cỏ lá mềm, mọc trên sân khô, muốn thấy vàng nhanh thì dùng giấm trắng. Xịt đúng lá, chọn ngày nắng ráo, tránh gió và tránh sâu. Cỏ mọc dai ở chỗ không muốn cây gì sống nữa thì có thể dùng baking soda hoặc muối, nhưng dùng ít, đúng điểm và phải nhớ rằng muối có thể làm đất khó trồng lại. Cồn thì không cần ưu tiên. Sau cùng, diệt cỏ không phải để sân vườn sạch bóng như nền nhà, mình chỉ cần kiểm soát nó, để rau không bị tranh dinh dưỡng, lối đi không trơn, sân không rậm rạp và việc chăm vườn nhẹ hơn mỗi tuần. Một khu vườn tốt không phải là khu vườn không có một cọng cỏ nào, mà là khu vườn mình biết chỗ nào cần giữ sạch, chỗ nào cần che phủ, chỗ nào xử lý mạnh được và chỗ nào phải bảo vệ đất. Nếu nhà các bác đang bị cỏ mọc ở khe gạch, chân tường hay trong luống rau, hãy bình luận bên dưới cho cô ba biết. Video sau, cô ba sẽ làm tiếp phần che phủ đất, sao cho cỏ ít mọc lại, rau vẫn khỏe, đất vẫn tơi và mình đỡ tốn công nhổ cỏ hơn. Cảm ơn cả nhà đã xem hết video hôm nay. Nếu thấy cách làm này hữu ích, nhớ đăng ký tên Cô Ba Garden nha, để mình có động lực chia sẻ thêm nhiều mẹo trồng cây, chăm vườn dễ làm, tiết kiệm và phù hợp với điều kiện ở Việt Nam. Chúc cả nhà có một khu vườn xanh tốt. Mình gặp lại ở video sau.